Bạn nghĩ đồ ngoại mới tốt, nhưng đồ ngoại mà điện áp không tương thích, rồi lúc hỏng hóc biết gọi ai bảo hành. Vậy hàng Việt Nam thì sao? Liệu có đủ tầm để thay thế thay vì nói suông? Hôm nay, tôi đặt cái công tắc L3 của Anjalai lên bàn, mở hộp, gắn nó lên tường thật, bật nó lên và để cho chính nó trả lời câu hỏi đó cho bạn. Với tư cách là một kỹ sư, tôi hiểu cái khựng lại của bạn trước khi rút ví. Sợ hàng Việt vài tháng là hỏng, sợ bị chê là sao không xài đồ ngoại cho sang. Để tôi cho bạn thấy, chúng ta thực sự nhận được gì khi gắn thiết bị này lên tường. Cái được đầu tiên không phải là công nghệ, mà là sự yên tâm tuyệt đối cho gia đình, nhất là nhà có trẻ nhỏ. Kể cả khi tay đang ướt chạm vào, cũng không có mảy may nguy cơ nào. Bởi vì mặt công tắc này làm từ vật liệu acrylic, cách điện hoàn toàn. Nhìn lên tường rất sang trọng, phẳng mịn, nhưng bên trong là một lớp khiên bảo vệ vững chắc. Cái e ngại thứ hai của nhiều người là sợ đục đẽo, hỏng hết tường nhà. Nhưng thực tế thì sao? Anh chị cứ giữ nguyên cái đế âm vuông hay chữ nhật cũ trong nhà. L3 được thiết kế chuẩn cho điện áp lưới 220V và vừa khít với các đế âm tiêu chuẩn tại Việt Nam. Rút công tắc cũ ra, cắm cái mới vào là chạy, không khoan đục, không chế cháo. Nhiều thiết bị rẻ tiền trên thị trường dùng được vài tháng là nháy đèn, hỏng vặt. L3 thì khác, nó bền bỉ năm này qua năm khác. Bí quyết nằm ở một chi tiết rất nhỏ, thiết bị này sử dụng dây trung tính để nuôi nguồn. Đấu cái dây này có công phu hơn một chút, nhưng đổi lại mạch điện cực kỳ ổn định. Đó là lựa chọn của người làm tử tế. 2. Nó được thiết kế với công suất luôn dư so với mấy cái đèn, cái quạt mà bạn gắn vào, nên nó không bao giờ phải gồng, tuổi thọ vì thế mà cao. 3. Toàn bộ phần kỹ thuật bên trong được giấu kín gọn gàng, nhìn ngoài thì đơn giản, nhưng bên trong làm rất chắc và bền. Có một sự thật ngược đời thế này, anh chị dùng Wi-Fi, càng nhiều người truy cập thì mạng càng yếu. Nhưng với chuẩn sóng Zigbee trên L3, nhà gắn càng nhiều công tắc thì mạng lưới lại càng khỏe. Vì mỗi chiếc công tắc đóng vai trò như một trạm phát tín hiệu. Chỗ này yếu, tín hiệu sẽ tự động đi vòng qua đường khác. Cả hệ thống hoạt động mượt mà, không bao giờ có chuyện sập cả hệ thống. Ở khâu cài đặt đầu tiên, L3 còn tích hợp sẵn Bluetooth để anh chị kết nối nhanh trong tích tắc. Và khi đã có hệ thống này rồi, việc mở rộng cực kỳ tự do. Anh chị muốn thêm một nút bấm ở đầu giường, cứ dán lên là xong. Các thiết bị phụ trợ này chạy bằng pin, dùng cả năm, không kéo thêm 1mm dây điện nào. Quý vị còn nhớ căn hộ chung cư quận 7 của chị Lan tôi từng kể không? Chính những cái công tắc như thế này là thứ chị ấy đã tự tay gắn lên tường căn hộ của mình. Buổi sáng, đó còn là một căn hộ bình thường. Đến tối, nó đã thành một căn nhà thông minh. Đi làm về khuya, vừa mở cửa là cả nhà tự bừng sáng lên đón chị. Tất cả chỉ trong đúng một buổi tối. Và tới giờ, căn hộ ấy vẫn chạy êm ru mỗi ngày. Đó là một căn nhà thật, đang sống thật, chứ không phải một cảnh quay dựng lên. Bây giờ tôi lắp thử cho bạn xem. Tháo cái công tắc cơ cũ ra, gắn L3 vào đế âm, đấu dây trung tính, bắt vít, gắn cái mặt vào. Mất mấy phút, tôi chạm tay lên mặt công tắc, đèn sáng. Chạm lần nữa, đèn tắt, rất mượt. Mở app trên điện thoại, bật tắt ngay từ trong đây. Đèn nghe theo liền một mạch, tôi không cắt ghép gì cả. Còn cái nghi ngờ đồ ngoại sang hơn, xịn hơn, rất nhiều món gọi là hàng xách tay, thật ra lò từ cùng những nhà máy gia công với hàng nội. Cái khác nằm ở chỗ, chúng không được làm chuẩn cho điện Việt Nam. Và khi hỏng thì bạn biết mang đi đâu. Chọn một món hàng Việt Nam làm tử tế, tương thích hoàn toàn với lưới điện nhà mình và luôn có người bảo hành ngay tại đây. Đó mới là sự lựa chọn hợp lý, không rước bực vào người. Bạn vừa thấy tận mắt nó là gì rồi đấy. Thông số đầy đủ, các phiên bản và mức giá cụ thể. Theo dõi kênh để xem tiếp với tôi. Tôi để hết ở trang giới thiệu L3, đường dẫn nằm ngay dưới phần mô tả. Bạn cứ vào xem thoải mái. Và ở video sau, tôi sẽ nói thẳng vào đúng cái chuyện mà từ nãy giờ tôi vẫn cố tình chưa đụng tới. Và nếu anh chị muốn tôi quay cận cảnh, mổ xẻ chi tiết phần nào của chiếc L3 này, mặt cảm ứng hay phần mạch bên trong, hãy để lại bình luận phía dưới nhé.